một tràng pháo tay cảm ơn bác Trần Thị Phước. Hello sư cô. Cho sư cô cho chưa biết chương trình hôm nay là chương trình gì đây? Sư cô xin chào tất cả quý vị. Hôm nay sư cô rất là hạnh phúc và vinh dự được sư cô phó đến đây bởi vì ban tổ chức mời sư cô đến tham dự mừng 35 năm kỷ niệm thành lập một mặt thành công thương mại của người Việt sinh ra tại đất Phước Liên này. Cách đây 10 năm trước thì sư cô có dự 25 năm, bây giờ là 35 năm rồi. Quý vị thấy thời gian nó nhanh quá phải không? Chị mà sư cô đã đi ra 10 năm rồi đó. Hôm nay trở lại đây để gặp tất cả những đồng hương và những người cơ sở thương mại trong cái thương mại của Asian này đó, trong cái Phước Lộc Thọ này. Sư cô rất là vui, rất là hãnh diện, rất là tự hào khi người Việt Nam của mình thành công một số người. Nhân dịp này thì sư cô vẫn nói rằng lời cảm ơn đến ban tổ chức với những cái ngày như thế này thì để cho người Việt của chúng ta có thể gặp nhau và nói lại cái sự gắn bó nhiều hơn để chúng ta nhìn lại và chúng ta có thể phát triển cộng đồng chúng ta lớn mạnh hơn. Hy vọng là quý vị cũng đồng ý với sư cô và chúng ta cùng thương yêu nhau, đùm bọc nhau và chia sẻ với nhau, cũng như là mình cố gắng làm sao mà đoàn kết với nhau để ủng hộ cho giới trẻ, để tất cả giới trẻ được vào nền chính Hoa Kỳ để mang cái tiếng nói mạnh hơn cho cộng đồng của chúng ta tại thương mại. Thì cô xin quý vị hãy cùng nhau tha thứ và chia sẻ cũng như chúc mừng cho nhau cái sự thành công của người Việt của xứ người. Cô xin chúc quý vị và toàn thể gia đình quý vị nhiều sức khỏe, an vui và thành đạt như ý. Dạ xin cảm ơn sư cô. Là nhạc phẩm để warm up, để cho làm nóng sân khấu thôi.
Chương trình ngay bây giờ sẽ khai mạc và dĩ nhiên trong những lễ hội như thế này chúng ta sẽ có phần chào cờ, và bởi vì đây là một event tổ chức trong cộng đồng của người Mỹ gốc Việt, cho nên chúng ta sẽ chào cờ Việt Nam trước rồi mới đến chào cờ Hoa Kỳ. Và Thanh Thảo xin mời ban câu lạc bộ nghệ sĩ ở lại sân khấu. Thanh Thảo của mình, the two of us will co-MC the beginning portion of today's program as we celebrate and dedicate the 35th anniversary of Little Saigon. You just heard a performance from the Vietnamese Artists Club on a song that's dedicated to the city, the capital city of Saigon. And as we prepare the program to begin, I would like to ask all the guests and those in attendance to please stand as we conduct the Vietnamese national anthem, the national anthem of the Republic of Vietnam. Mà cá nhân mình và trọng thắng có mặt ở nơi đây cùng với lại tất cả các quý vị nghệ sĩ dân biểu để được hân hoan chào đón Little Saigon. And now, we ask you to join us in a moment of silence to honor the life of those who lost in the fight for freedom. A moment of silence to honor and remember the sacrifice made by the army of the Republic of South Vietnam. Và trong tâm tình để chúng ta cùng nhau tưởng nhớ những người chiến sĩ vô danh xả thân vì đất nước, chúng ta cùng nhau để tưởng niệm cho một đất nước gặp những điều khiến cho người dân khổ lòng ở trong nước. Và một lần nữa, phần tưởng niệm xin được bắt đầu. The moment of silence is over. Please be seated.
cô Lê Sĩ Tâm và anh Thái Linh. Especially for the whole city. It looks like on development founding member, Mr. Bao Huy. Một trong những thành viên của Ủy ban phát triển khu vực Sài Gòn, ông Đặng Bá Huy. If you could stand when we call your name. The Garden Grove Unified School Board and today's event chair, Trustee Năm Phước Lộc. Ủy viên giáo dục con khu Garden Grove luật sư Nguyễn Phước Lộc và cũng là chủ ban tổ chức của sự kiện trong ngày này. City host, the City of Westminster Mayor Charlie Treen Nguyen. Thị trưởng thành phố Westminster ông Charlie Treen. City of Westminster Vice Mayor Nam Quan Nguyen. City of Westminster Councilwoman Amy Van West. United States House of Representatives District 45th Congresswoman Michelle Steele. Orange County 1st Supervisor District, also their home, Supervisor Andrew McDowell. Giám sát viên của Orange County thì Hà Nội cũng như là phó chủ tịch của hội đồng giám sát của ca. Former Assemblyman, current Board of Director for Orange County Water District, and also Chief of Staff for Supervisor 1st District, Dan Tran. Cũng là giám đốc của sở thủy cục Orange County địa hạt 1 và chánh văn phòng cho giám sát viên ngay từ đầu. California State Assemblyman, California State Assemblyman, Tree Top. California State Assembly, Assembly Member Alavino Valencia. Orange County Caltrans District 16 Deputy Director Bobby Hendrick. Phó giám đốc cơ quan giao lộ của Caltrans Bobby Hendrick. Orange County Clerk Recorder Hugh Nguyen. Orange County Assessor Todd Parrish. I don't know how to say this in English. Thuế vụ Thổ Trạch, quận Cam. There you go. Former Assemblyman and current Midway Sanitary District President, Tyler Gibb. Santiago Community College Trustee Zeke Hernandez. Ủy viên giáo dục của Đại học Cộng đồng Metro Santiago Community College District ông Zeke Hernandez. City of Santa Ana, Thai Việt Van Councilwoman. Ủy viên Thái Bình Bang của thành phố Santa Ana địa hạt 1. City of Cerritos, Council Member Trương Lo. Ủy viên Cerritos ông Trương Bò. City of Fountain Valley, Council Member Patrick Hopper. Ủy viên Patrick Hopper của Fountain Valley. City of Santa Ana Mayor Valerie Amesco. Thị trưởng thành phố Valerie Amesco, Santa Ana. Stanton Mayor David Schaubert. Thị trưởng Schaubert thành phố Stanton. Midway City Sanitary District Director Andrew Nguyen. Andrew Nguyễn, giám đốc của sở vệ sinh Midway City Sanitary District. City of Garden Grove, Council Member Cindy Tran. Nghị viên Cindy Trần của thành phố Garden Grove, khu vực số 3. City of Fountain Valley, Mayor Pro Tem Lance Dennis. Phó thị trưởng Lance Francis, thành phố Fountain Valley. Và we're all very honored to have Dr. Elizabeth Whitland. Sư cô Bích Liên, và chúng ta là quý vị các vị nhân sĩ cộng đồng. Chúng tôi cũng thấy sự hiện diện của nhạc sĩ Quách Quốc Danh và bác sĩ Quách Quốc Liên. Xin cảm ơn hai vị đã có mặt trong ngày hôm nay. Và đứng kế bên cạnh Tyler là cô Liên Di Tông, cũng là ủy viên giáo dục của hội đồng giáo dục cộng đồng Metro Santiago Community College District. Xin chào quý vị. Please give your name to one of the ladies with the clipboard. Well, thank you so much for
You're present here today, and once again, we apologize if we missed your name. Trying our best, but we're happy you're here to celebrate this special occasions with us. Thank you, Daisy. And if I can ask Connie to come back up as we formally introduce the chair of today's ceremony. Xin mời chị Thảo. Thưa quý vị, chúng ta không thể nào không nhắc đến trưởng ban tổ chức lễ kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Liên đoàn Sài Gòn. Đó là luật sư Nguyễn Quốc Linh. Vâng, quý vị, luật sư Nguyễn Quốc Linh đắc cử chức vụ Hội đồng Giáo dục của khu Garden Grove từ năm 2002 và ông đã tái đắc cử trong 14 năm sau đó và hiện nay vẫn còn trong cái vai trò là ủy viên của Hội đồng Giáo dục của khu Garden Grove. Xin nhường sân khấu lại cho luật sư Nguyễn Quốc Linh. Thank you, Tyler and Steve Tyler. My name is Lan Nguyen. Normally, as a chair, I have the normally have the honor to welcome you. But today, I want to offer to you the higher honor, which is to invite our host city mayor, Mayor Charlie T. Nguyen, and our host county supervisor, Andrew Doe, who do the honor for me to welcome you to this special celebration. Kính thưa quý vị, với tư cách là trưởng ban tổ chức, tôi thông thường có cái vinh dự mở lời chào đến quý vị. Tuy nhiên, ngày hôm nay tôi muốn dành cái vinh dự đó cho những vị dân cử chủ nhà để chào mừng quý vị. Tôi xin được kính chào và kính mời thiện trưởng Westminster Charlie Công Anh Thị và giám sát viên tuần can Andrew Đỗ đưa gửi lời chào đến tất cả quý vị. Thank you. Thank you to the chairman, Trustee Lan Nguyen, the chairman for the event today. Good afternoon. My name is Chief Charlie Nguyen, Mayor for the City of Westminster. And first of all, I would like to thank you all for being here this afternoon. In the spirit of celebrating the 35th anniversary of Little Saigon, and on behalf of the Westminster City Council's city staff, I would like to welcome you all to our beloved city of Westminster, right here at Little Saigon District. It is an honor for us to meet many elected officials from state, from federal, state, county, local, neighboring city, and many dignitaries from the communities. It was an honor for me as a mayor and city staff to have the opportunities to collaborate with you in many important projects to make this Little Saigon district a true tourist destination. Some of these projects will be unveiled at this event later on today. We look forward to working with you more closely to make Westminster as a great home of all American cities. Một số dự án sẽ được trình bày đến quý vị trong buổi lễ hôm nay. Chúng tôi tiếp tục mong có cơ hội sát cánh với quý vị nhiều hơn nữa trong tương lai. Tôi tin tưởng rằng thành phố Westminster sẽ còn phát triển mạnh hơn nữa. Người dân sẽ có cuộc sống được an vui, sung túc, thịnh vượng, an cư, lạc nghiệp. Một lần nữa xin cảm ơn luật sư Nguyễn Quốc Linh và toàn ban tổ chức đã tổ chức buổi lễ hội hoa đăng kỷ niệm 35 năm thành lập Liên đoàn Sài Gòn thành công mỹ mãn. Chúc mừng, chúc mừng. Good afternoon. When we say Little Saigon, in the heart of Orange County, we are talking about the largest Vietnamese community in the world outside of Vietnam. What does that mean to us?
what does that mean for the community and for the county of Orange? Where you are sitting today was once a strawberry field, an old factory, vacant lots. It was soon filled with businesses. And as I mention these names, you will recognize them because they were the beginning of our history. I'm talking about Hòa Bình Market, Dược Sĩ, Danh. We have actually Dr. Kante, deceased. These are the businesses that started Little Saigon. But I ask you, what does that mean? And I will share an experience with you so that way we always remind ourselves of the role that we play as Little Saigon here in Orange County. When I saw tourists coming to Orange County 35 years ago, before the designation of Little Saigon by the state, there was no Little Saigon. It was what we made of it. When people came to visit Orange County, there was a look of longing, of remembrance of what was lost, of home. And that's what we represent over the years. And that's why what we do today is so important. We are continuing that history. Ladies and gentlemen, we hold a debt of gratitude for the people that went before us, the people that helped build a place like this, the largest Vietnamese mall outside of Vietnam. And we want to thank people like Mr. Frank Chow and Mr. Zhang Quoc for doing all of this. 35 năm tiểu bang chỉ tên là Little Sài Gòn ở trên tiểu bang, chứ chúng ta đã có Little Sài Gòn từ trước đó, từ thập niên 70. Từ lúc đó là chúng ta đã có cộng đồng của mình và mình đã sinh hoạt với nhau sau bao nhiêu hơn 10 năm. Lúc đó tiểu bang nhìn thấy cái sức mạnh của cộng đồng và cái thành công của thương mại của chúng ta, và đó là tại sao mà họ đã chỉ tên của mình là officially là Little Sài Gòn. Và chúng ta cũng phải tự hào mình là thủ phủ tinh thần của người Việt tị nạn trên cả thế giới. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta được ngồi đây, mình hạnh phúc, mình có được cái ngày vui như là mình được nhớ lại những cái kỷ niệm trong những năm qua, và mình đã tới được ngày nay 35 năm kỷ niệm cái tiểu tên của thành phố ở khu Little Sài Gòn. Nhưng chúng ta phải nhớ là mình còn phải tranh đấu cho tự do và dân chủ cho còn nhiều người trong nước còn đang bị dưới cộng sản. Cho nên chúng tôi trong ngày hôm nay mình hoan giá và mình đã có nhiều cái vinh danh của ngày vui, thì chúng tôi xin chừa một mình lúc nào cũng đứng chung với nhau và để hợp tác và tranh đấu trong tương lai cho nước Việt Nam tự do và dân chủ. Cảm ơn quý vị. Thank you, Supervisor Andrew Rowe and Mayor Charlie Nguyen for doing the honor for me. We are also very honored to receive the certificate from many elected officials. First, we are happy to receive one certificate from the U.S. Congress from Representative Michelle Steele. And of course, we're very honored to receive one certificate from our host city, the city of Westminster. And our next honor is a certificate for the city of Garden Grove. Thank you very much for coming and joining us in this celebration. We are also very honored to receive one certificate for the Westminster School District, a very good school district right here in the middle of Westminster City. And of course, last but not least, we also received a certificate for the California Senate for Senator Josh Newman. Thank you very much for all coming. And today, I'm also very honored to want to introduce to you my favorite and well-known actress, Cô Kiều Trinh. Coming here as my guest of honor today. Thank you very much for coming here, Cô Kiều Trinh. And with that, I turn back the microphone to the more of our distinguished guests. Vietnamese Americans, first and only District Attorney
Attorney for the County of Sacramento, Tim Ho. Westminster School Board President David Johnson. Steve Sheldon, Director of Water District, Orange County. And of course, the one and only actress Kiều Trinh. You know her. Santa Ana City Councilman David Penoza. Garden Grove City Councilwoman Kim Eunice Nguyen. Thank you, Lisa. Diễn giải kế tiếp, chắc chắn là quý vị đã rất quen thuộc với khuôn mặt này. Đó là Kiều, dân biểu tiểu bang. Đây là dân biểu tiểu bang đầu tiên của người Việt ở hải ngoại. Luật sư Trần Thái Văn. Thưa quý vị đồng hương, quý vị đại diện các tổ chức và các hội đoàn, các vị dân cử, ngày hôm nay tôi thật xúc động có mặt ngày tại đây để mà cùng chung vui với toàn thể cộng đồng Việt Nam của chúng ta ăn sinh nhật 35 năm thành lập ấn định cái khu vực Lê Đô Sài Gòn đầu tiên tại Hoa Kỳ, thưa quý vị. 35 năm về trước, chúng tôi cũng đang đứng tại cái sân khấu này. Như quý vị cũng biết, khi mà ông Thống đốc George McMahon đã đến đây tại cái sân khấu này trong thương xá Phước Lộc Thọ vào tháng 6 năm 1988 để mà khánh thành cái bản Lê Đô Sài Gòn đầu tiên. Lê Đô Sài Gòn Next Exit ấn định khu vực Việt Nam của chúng ta ngay tại Hoa Kỳ chỉ vỏn vẹn 13 năm, thưa quý vị, 13 năm mà quý vị đã có, và chúng ta, cộng đồng chúng ta đã có cái sự hiện diện ngay tại đây. Thưa quý vị, đó là cái dấu mốc lịch sử mà đến ngày hôm nay 35 năm sau, với cái sự lớn mạnh, sự đoàn kết của cộng đồng chúng ta có được tất cả những gì mà chúng ta đem lại để mà cộng đồng chúng ta càng ngày càng lớn mạnh hơn về phương diện văn hóa, giáo dục, chính trị và thương mại, thưa quý vị. Đó là cái mục tiêu mà tất cả các anh em dân cử của chúng tôi muốn phục vụ và phối hợp. Và sau 35 năm, thưa quý vị, từ cấp tiểu bang, quận và địa phương, các anh em dân cử đã làm việc một cách rất là nhịp nhàng để mà phối hợp đem và nâng lên cái sức mạnh của cộng đồng Việt Nam của chúng ta một ngày một lớn mạnh hơn. Và với cái sự thương mến và hậu thuẫn và giúp đỡ của quý vị, chúng ta sẽ đạt được cái thành công đó, dù rằng sẽ có những cái nỗ lực phá hoại, gây chia rẽ, gây hoang mang, gây lục đoạn, nhưng mà vào cuối ngày Lê Đô Sài Gòn vẫn sẽ hiện diện và chúng ta sẽ chiến thắng, thưa quý vị. Chúng tôi xin phép gửi lời lần nữa của ông cố thống đốc George McMahon 10 năm về trước. Thống đốc McMahon có gửi một cái thư khi mà chúng ta có một cái buổi lễ 25 năm, đúng 25 năm ngay tại đây, thưa quý vị, khi mà thống đốc McMahon đã đến ngay tại thương xá Phước Lộc Thọ và trên cái sân khấu này để mà khai trương cái bản Lê Đô Sài Gòn. Và chúng tôi xin phép đọc lại cái lá thư của ông thống đốc George McMahon mà đã qua đời gần 5 năm vừa qua, thưa quý vị. Ông rất là thương mến cộng đồng Việt Nam của chúng ta, thì ông cũng là từ một gia đình di dân từ Armenia, thưa quý vị. I would like at this point to conclude my presentation in terms of our community and the love for our community from Governor George McMahon. Back in June of 1988, he came precisely to this shopping mall and on this stage
to unveil the very first Little Saigon freeway signs in America. Only 13 years in which our community was built here in California and throughout the United States, and the governor of California honored us with that designation. And I would like to share with you, in conclusion, his words, his empathy, and his love for our community, as well as his commendation for the Vietnamese American community on the 25th anniversary, which was 10 years ago. But his words are so true even to today. If I may read, June 10th, 2013, and this is just part of the excerpts. To the Vietnamese American community of Orange County, I clearly remembered this happy occasion when visiting Little Saigon to unveil the very first directional sign. For the Vietnamese American community at the time, it was an historic milestone, given that this was the very first official Little Saigon designation in the United States. Since 1988, the Vietnamese American community has dramatically grown in every field, having contributed to the rich diversity of California. You have done much to help build California to be the richest and largest state in the nation. By virtues of hard work, education, and familial support, the Vietnamese American community has excelled in fields of commerce, education, medicine, and politics. As one of the newest Americans, you have made California a better place to work and live. The tremendous growth of Little Saigon reflects the growth of the Vietnamese American community. All Californians are better served for your community's success because you reaffirmed that through determination and hard work. Từ năm 2004 đến năm 2010, luật sư Văn đã giữ chức vụ như là Phó Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Hạ viện. Ngoài ra, ông cũng là Chủ tịch của Ủy ban đặc nhiệm về vấn đề bầu cử quốc tế từ năm 2000 cho đến năm 2004. Luật sư Văn đã là ủy viên của chi đội Phó thị trưởng thành phố Vernon Road. Ông cũng đã phụ trách chức vụ khác, ví dụ như là ủy viên quy hoạch của thành phố này. Hiện tại, luật sư Trần Thế Văn là chánh văn phòng của Phó Chủ tịch Hội đồng Giám sát Hội CAM, luật sư Em Đỗ, và luật sư Văn cũng là giám đốc của Sở Tuyên dụng Orange County, đơn vị số 1. Xin tóm tắt một số tiêu dự về luật sư Trần Thế Văn. Cái thì tôi States, please give a warm welcome to Bobby Herrick from Caltrans Deputy and also the Director of District 12. Xin mời quý vị trong một tràng pháo tay để chào bà Bobby Herrick, đại diện cho cơ quan Caltrans. Hello, good afternoon. For this gracious invitation to celebrate with you. I'm delighted to be here today. As an organization, Caltrans operates and maintains 52,000 lane miles of transportation corridor on the California highway system. We strive to provide a brighter future for the diverse communities throughout California that we serve. Our mission is transportation and safety, and serving all of California with economic prosperity and development through transportation. It's been 35 years since the founding of Little Saigon, and we have the pleasure of coming together once again to celebrate. Little Saigon has become an invaluable part of Southern California culture. It's home to the largest enclave of Vietnamese Americans in the world. I'd like to take this opportunity on behalf of my director, Ryan Chamberlain, to congratulate this community on the 35th anniversary of its distinction as Little Saigon. This community is truly a treasure, and its accomplishments have contributed significantly to California. Now, I want to talk a little bit about the freeway signs. The freeway signs
Representative Tran contacted my office, the Senator Joe's office, and asked that we could refresh the freeway signs along the 22 freeway Garden Road. My staff, the traffic engineers, and the maintenance staff got started on this earlier this year, and I'm very pleased to announce that not only are we refreshing the freeway signs, they've been designated in the brown and white color, signifying an area of immense cultural significance. They're no longer only directional signs, they're cultural signs now. The signs that are going to be installed are larger than the signs that were located there. And when they were first installed, they directed traffic from the 22 freeway to one on-ramp that brought visitors here to Little Saigon. We've expanded the sign plan to include 3 off-ramps designating traffic coming southward into Little Saigon. So instead of having 5 signs, we now have 10 signs. In closing, I'd like to express my gratitude to the Caltrans maintenance staff and the traffic engineering staff who moved quickly on this project to get the signs refreshed. I have a surprise. My staff was able to get the sign manufactured and delivered on Thursday night. The first 5 signs were on the freeway yesterday. They were installed yesterday. Little Saigon is a thriving business district, and it's a testament to the spirit of resiliency of these people. With these improvements on the freeway signs, more visitors, more tourists are going to find their way to this community and help this community continue to grow and expand and thrive into the future. Thank you. We're now going to unveil the freeway signs. Yes. We are inviting to the stage, there's Sheila, are you here yet? Come over here, Sheila. Let me introduce you to the audience. 35 years ago, when Governor Duc Machin designated Little Saigon, Sheila's father worked for Caltrans at that time, and he put up the original signs. And how historic is that, and how touching is it to have her now working for Caltrans, being here to install the new signs. How great is that? So, okay. All right, so without further ado, all right, elected official Sheila, I'm gonna put your hand on it. We're gonna count to 3 and then drop it forward, okay? Drop it forward. 1, 2, 3. Thưa quý ông bà và anh chị em, là một người Việt Nam, hôm nay tôi vui mừng có mặt ở đây để chúc mừng cộng đồng Việt Nam lên ở Little Saigon. As somebody who was born in Vietnam, as somebody who lived in Saigon, as someone who escaped Vietnam as a child in 1976 on a fishing boat, as someone who lived in a refugee camp in Malaysia,
As someone who is an immigrant and a refugee, I understand where we have come from and how far we have to go. Someone once said, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. And when I look out into this shopping mall and this community, I realize how far we have come and how far we have yet to go. But no matter how we do it, we must go together and never divide, never separate, never cause dissension. We must come together. As the first and only Vietnamese American district attorney in the entire country, I realized and followed the footsteps of people like Supervisor Andrew Doe, Van Tran, Tree Tai, and so many other people here that are the first in their communities and the first in our community. Thank you so much and congratulations. Thank you, Will. We would like to invite our sponsor up to give a really quick remark, stop off. And we would have to go with Lean, Trustee Zeke Hernandez, Rancho Santo Community College District. Good afternoon. Hi, my name is Michelle Sheets, and I'm with Shopwalk Realty Investments. Rose Pacific is our project. We are very, very honored to be here celebrating with everyone today. Thank you so much for including us as part of your community with celebration. Oh, and I'm sorry. Also, a special thank you. I know a ton of people worked very hard to put this on. So many volunteers, organizers, and you are all very much appreciated. This has been phenomenal. Thank you. Thank you. Andrew Wynn, Dr. Andrew Wynn from Midway City Sanitary 2, can you please join us? Xin mời cô sư cô Bích Liên. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trước hết sư cô xin trân trọng kính chào đến tất cả quý ông bà, cô chú cùng tất cả quý vị quan khách, đặc biệt là quý quan khách chính quyền của chúng ta, và xin chào ông thị trưởng của thành phố Westminster. Kính thưa quý vị, sư cô hôm nay xin mời hội đại diện cho một trong những người cơ sở thương mại tọa lạc trong khu Phước Lộc Thọ này. Xin được gửi lời tri ân đến tất cả các sự đóng góp của cộng đồng người Việt của chúng ta, đặc biệt là những người chính quyền trẻ tuổi, tài cao đã làm lớn mạnh cộng đồng người Việt chúng ta để hôm nay chúng ta có 35 năm kỷ niệm tại Lido Sài Gòn này. Thưa quý vị, sư cô xin đại diện cho tất cả cơ sở thương mại cảm ơn đến tất cả cộng đồng người Việt của chúng ta, không chỉ tại Nam California mà khắp nơi trên toàn thế giới thường về đến Lido Sài Gòn này để ủng hộ tất cả cơ sở thương mại. Vì vậy mà tất cả các cơ sở thương mại đã tồn tại cho đến ngày hôm nay, không chỉ 35 năm và nhiều lần 35 năm tới đây nữa. Hôm nay sư cô xin có mặt cũng như là hân hạnh xin có đôi lời rất là vắn tắt và cầu chúc cho tất cả các chính quyền, giới trẻ và cộng đồng người Việt của chúng ta có mặt ngày hôm nay để nói lên cái sự lớn mạnh và đoàn kết của chúng ta trong cộng đồng người Việt tha hương tại xứ người. Kính chúc toàn thể quý vị được nhiều sức khỏe, thân tâm thường lạc và vững con thuyền để đưa cộng đồng của chúng ta để ngang hàng với tất cả các sắc dân khác tại xứ người này. Anh Đà Phật. On one of the business, on behalf of the one of business in Lido Saigon, especially in Asian Mall, I would like to thank you so much for all of politicians, all his distinguished guests, and all the customers supporting our business. So that's the way we are together again to celebrate 35 years anniversary, a success of the Vietnamese communities. It's back from the 25 years anniversary I was here, and this is 10 years later, 35 years. So I would like to thank for all your time and thanks for all the support, especially our customers all over the world supporting our Lido Saigon. Thank you very much. Chúng con xin cảm ơn sư cô Bích Liên.
Thank you very much. My name is Zeke Hernandez. It's very fitting. Earlier, Supervisor Andrew Doe mentioned that he was in Fort Chaffee, Texas. Back in the 60s, my family, my parents had the last 5 kids were 5 boys. My older one went to Vietnam to fight. The one next to me, my younger one, went to Vietnam to fight. So they both fought in Vietnam to keep the nation united and to keep freedom there. It did not happen. My 2 brothers came back. Both are not living today. One had PTSD, but he still celebrated his time that he fought in Vietnam. So it is very fitting that when I was in the service, I went to Texas too, but not to Fort Chaffee. I went to Fort Bliss, Texas. Hot, very hot there. So later, I celebrated with our community, the Orange County community, when there was a celebration of Vietnamese refugees when they came into Orange County at Camp Pendleton. For those who lived in the tents and stayed there as they were assimilating to the Orange County community. So it is very fitting that Orange County opened its arms to this Vietnamese community. In that period of time, you have grown, you have strengthened the community and shown that it can be a very big part of the fabric of the American society. So I represent, I'm a trustee elected for Rancho Santiago Community College District. So is Trustee Tom. We, through Santiago Community College District, provided with the first community college that had ESL classes for the Vietnamese community as well as the larger community. We continue to serve this community as we are now providing classes for Vietnamese interpreters so that they can work within the courthouse as well as the general community as certified Vietnamese interpreters and translators. So we continue to do that work. We celebrate the Vietnamese community not only as the larger American community, but as Latinos, as African Americans, as generally the American community, society welcomes this community because we can make America rich in its fabric of society. Thank you very much. We celebrate the 35th anniversary of Little Saigon here. Thank you very much. Thank you, sir. Là giám đốc Sở Vệ sinh và Môi trường. Dạ, cảm ơn chị Minh Phương và chúng tôi là anh Hùng, giám đốc Sở Vệ sinh và Môi trường. Rất là hân hạnh có mặt hôm nay. Chúng tôi cũng rất là hân hạnh có mặt hôm nay để chung vui tất cả với quý vị ở đây. Chúng tôi cũng không quên cảm ơn ban tổ chức và quý vị nhân cử có đều có mặt ở đây hết. Và trong cộng đồng chúng ta 35 năm, đây là một chuỗi rất là lâu, dù không chỉ trong vòng 33 năm thôi mà đã lập ra một cái thành phố trên bản đồ của nước Mỹ cũng như là quốc ca của chúng ta. Và chúng tôi cũng rất là hân hạnh lúc nào chúng tôi cũng góp một sức nhỏ mọn cho cộng đồng của chúng ta. Và không những vậy, chúng tôi cũng có anh cho định hướng anh chí trong cộng đồng của Midway City và hai lời riêng cũng là trong Midway City của chúng tôi có mặt hôm nay để cảm tạ quý vị. Xin thân ái cảm ơn quý vị. Cảm ơn anh Nguyễn. Sau đây là thông điệp của trung tâm, một trong những cơ sở bảo trợ Warner Wellness Center, và chúng ta hãy cùng nhau quan tâm đến sức khỏe tinh thần quý vị. Around me and also number of the volunteers down there, they are shy, they don't want to come up here.
we success in that event also are the community work because we have so many volunteers for us. Thank you very much, volunteer, and thank you other persons also being here with us today. Thank you very much. Và bây giờ thì chúng tôi xin được trân trọng kính mời Phó Thị trưởng thành phố Westminster, ông Năm Quang. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả các volunteer. One of the community organizers, actually a community organization that lobby for the Little Saigon freeway signs, and the name designation is the Committee to Promote Economic Development in Little Saigon. Comprised of community leaders and activists, most of whom have passed away after 35 years. We are here to also acknowledge the committee's contribution to the Vietnamese American community in Orange County. Thưa quý vị, sau 35 năm, hôm nay chỉ còn có 3 thành viên còn sống, đó là giáo sư Trần Đức Thanh Phong, năm nay đã 96 tuổi. Vì sức khỏe không cho phép, giáo sư Phong không đến tham dự được với chúng ta hôm nay. Bác sĩ Phạm Đăng Long Cơ cũng vì lớn tuổi cũng không tham dự được. Thành viên duy nhất có mặt ngày hôm nay đại diện cho ủy ban là ông Đặng Bảo Huy mà chúng ta thấy ở phía bên kia. Cộng đồng Việt Nam cũng không quên những vị đã quá vãng nhưng vẫn đi vào lịch sử của Little Saigon với sự đóng góp của họ. Thời gian trải qua đã gần 4 thập kỷ, 4 thập niên thưa quý vị, và chúng tôi không có một danh sách chính thức đầy đủ từ ủy ban. Chúng tôi sẽ biết là sẽ có một vài sai sót trong cái danh sách này, xin quý vị tha thứ. Và sau đây là các thành viên của ủy ban 35 năm về trước, nhưng ngày hôm nay là không còn với lại chúng ta nữa. Đó là đại tá Lê Khắc Lý, luật sư Phạm Văn Phổ, thẩm phán Nguyễn Văn Vân, giáo sư Lương Trung Khảo, nha sĩ Phạm Đình Tuân, đốc sự Phùng Minh Tiến và bác sĩ Võ Tư Nhược. Chúng ta, thế hệ hậu duệ sẽ không bao giờ quên các vị tiền bối còn sống hay quá vãng đã giúp xây dựng và giữ vững Little Saigon cho đến ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị. Kính thưa quý vị lãnh đạo tinh thần, kính thưa quý vị trưởng thượng, kính thưa toàn thể quý vị, kính chào tất cả lãnh đạo hội đoàn tổ chức ở cộng đồng, cũng kính chào truyền thông báo chí. Trước hết, tôi xin cảm ơn ban tổ chức kỷ niệm 35 tháng thành lập Little Sài Gòn. Do đó tôi có dịp được lên trình diện quý vị hôm nay. Không muốn để mất chỉ giờ của quý vị, tôi sẽ cố gắng nói thật gọn về sự hình thành của Little Sài Gòn và những điều chúng tôi chưa làm được. Thưa quý vị, đầu tiên thì cộng đồng muốn lập những đặc khu của người Việt Nam di cư, một tiếng Mỹ gọi là Special District of Vietnamese Refugee. Từ đó nóจะphát sinh nhân tên là cộng đồng phải có một cái tên, và lúc đó thì có nhiều tên được đề nghị, nào là Việt Nam Thao, nào là Asian Thao, và nhưng mà cái tên được nhiều người biết nhất đó là Little Sài Gòn. Anh Đỗ Ngọc Yến, nhà báo Đỗ Ngọc Yến cũng đề cập trên báo này.
Nhà báo Du Miên cũng đề cập trên báo Trường Sơn. Nhà truyền thông Đỗ Xuân cũng nghĩa là rất nhiều người. Ủy ban chúng tôi cũng có quyền, nhưng mà khi chúng tôi trưng cầu và bỏ phiếu thì đại đa số đã chọn cái tên Liên Trần Gia Bảo. Cái tên và cái phiếu thứ đắc cử thứ nhì đó là cái tên Ê Dân Thao là do Triệu Phát, tức là Frank Giang và ông Tony Lâm chủ trương. Welcome to Little Saigon. Kính chào quý vị. Hôm nay tôi sẽ sung sướng tham dự với sự kỷ niệm 35 năm của thành phố Little Saigon. Phải nói cảm ơn cái ban tổ chức, luật sư Phước Lê và team đã tạo cái ngày lễ lớn lao trọng đại như ngày hôm nay. Nhân cơ hội này tôi xin phép được nói một câu tiếng Mỹ. May I, ladies and gentlemen, may I take this opportunity to say one word. Thank you, America. Thank you, Americans, for opening the door, open their arms and their hearts, welcome us here in this country. We are here not for a better piece of bread and butter, but we are here for the sake of freedom and dignity. And we are here today, Little Saigon in America. Thank you, American. Thank you, America. Thank you all. Thank you so much. Vâng, thưa quý vị, tiếp theo chương trình là một nghi lễ cắt bánh trong ngày hôm nay, và trọng em xin mời Emily West. Yes, thank you, Amy Fan West. Ladies and gentlemen, distinguished guests, and honored elected official, thank you for being here today to celebrate the 35th years of the most important milestone in the history of Little Saigon. Now we will have a cake cutting ceremony to mark the commemoration of our past achievement and the celebration of present accomplishment and the anticipation for the bright future of Little Saigon. We extend a warm invitation to all our esteemed elected officials and sponsors to join us on the stage for cake cutting ceremony. So if you guys can start heading up, that'll be great. Your support and contribution has been invaluable in making Little Saigon a vibrant and thriving community that is today. Your presence here truly honors us, and we are delighted if you could grace us with the ceremony in your participation. We want to honor Catherine Pham, also Emma Tran, to come up to help blow the candles to symbolize the young generation in bringing our community into the future. We would also ask our tireless leader to represent us in cutting the cake, including Assemblyman Jita. Can you please come up and cut the cake? Supervisor Andrew Doe, please come up and help us cut the cake. Mayor Charlie G. Nguyen. And Chairperson An Lang, Luxi Lang, please. And also Mr. Dang Hu Bao, please come up and help us cut. Thank you so much. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi xin mời các vị dân cử và các nhà bảo trợ lên sân khấu để cùng với chúng tôi trong nghi lễ cắt bánh ngày hôm nay. Chiếc bánh này tượng trưng cho sự chào đón thành công của Little Sài Gòn trong 35 năm qua. Little Sài Gòn hôm nay và Little Sài Gòn ngày mai. Chúng tôi rất vinh dự được mời Catherine Pham và Emma Trần để giúp cho chúng tôi thổi nến và để thể hiện cho giới trẻ đưa cộng đồng của chúng ta vào tương lai. Và chúng tôi xin mời quý vị mời những vị lãnh đạo để đại diện cho chúng ta trong nghi lễ cắt bánh. Và vừa rồi thì xin mời quý vị hãy cùng với chúng tôi vỗ tay thật lớn để chào đón những bánh của Little Sài Gòn kỷ niệm 35 năm.
lai cũng sẽ tiếp nối cái MC mà chúng ta đã thấy trên sân khấu ngày hôm nay. Xin một tràng pháo tay thật lớn để chào đón bé Evelyn. Dạ, con xin cảm ơn thầy. Kính thưa quý khán thính giả, con tên là Evelyn Minh Tuyết Vũ. Trước cho Evelyn cùng các bạn trong thiếu nhi câu lạc bộ tài nghệ sĩ, xin cho chúng con cảm ơn thật nhiều đến ban tổ chức của chương trình kỷ niệm 35 năm thành lập Little Sài Gòn. Và cũng cho Evelyn xin gửi lời chào đến quý ông bà, cô chú và tất cả các bạn đang có mặt tại Phước Lộc Thọ hôm nay. Kính thưa quý ông bà, cô chú, thầy Cao Minh Hưng đã sáng tác nhạc phẩm Việt Nam Hùng Sử Ca, đã giúp cho chúng con ôn lại các giai đoạn lịch sử hào hùng của người dân Việt, từ thời vua Hùng dựng nước đến đời vua Quang Trung qua bài hát Việt Nam Hùng Sử Ca. Sau đây, kính mời quý ông bà cô chú cùng thưởng thức màn trình diễn hết sức đặc biệt và hào hùng của các bạn đến từ thiếu nhi câu lạc bộ tài nghệ sĩ qua bài múa Việt Nam Hùng Sử Ca sáng tác của thầy Cao Minh Hưng.
Quý vị trong ban diễn viên của câu lạc bộ thì nghệ sĩ người cảm ơn những tràng pháo tay của quý vị dành cho thế hệ trẻ của chúng ta. Và trong chương trình lễ hội Hoa Đăng ngày hôm nay thì chắc chắn chúng tôi sẽ gửi đến quý vị một bài hát để nói về cái đêm Hoa Đăng. Đây là một bài thơ của chị Cẩm Nhung cũng trong câu lạc bộ thì nghệ sĩ đã sáng tác và chúng tôi trong thời gian rất là ngắn vừa qua đã có dịp để vỗ bài hát này. Và ngày hôm nay đến phần trình diễn của các chị trong câu lạc bộ thì nghệ sĩ và tiếng hát của ca sĩ đã từng yêu mến được quý vị khán giả yêu mến khắp nơi, cũng như là không riêng gì Việt Nam Cali chúng ta mà khắp nơi trên thế giới. Xin quý vị chào đón tiếng hát của ca sĩ Lương Việt Hùng với đêm Hoa Đăng.